Khi bước chân vào cuộc đời, ai cũng từng trải qua những lúc loay hoay, bối rối trước những mối quan hệ, những quyết định và cả những mất mát. Nhưng bạn biết không, chính trong sự đơn giản, sự biết cách im lặng và giữ vững lòng mình, chúng ta mới thực sự tìm thấy sự bình yên và trưởng thành. Cuộc sống không phải lúc nào cũng dễ dàng, nhưng nếu biết cách buông bỏ những điều không cần thiết, bạn sẽ tìm thấy giá trị thực sự trong sự tĩnh lặng và lạnh lùng khi cần. Hãy nhìn nhận lại những quy tắc quan trọng trong giao tiếp và cuộc sống. Chúng ta cần học cách làm chủ cảm xúc, tránh những sai lầm không đáng có và biết khi nào cần im lặng để đạt được sự tôn trọng và trưởng thành thực sự. Nếu nhắn tin cho ai đó quá lâu mà không thấy hồi đáp, đừng tiếp tục nữa. Đây là một quy tắc cơ bản về lòng tự trọng trong các mối quan hệ. Khi tin nhắn không được trả lời, đó có thể là dấu hiệu rằng người kia không thực sự quan tâm hoặc không muốn tiếp tục giao tiếp. Việc cố gắng tiếp tục sẽ khiến bạn trở nên bị động và thiếu tự trọng. Hãy nhớ rằng sự im lặng cũng là một câu trả lời. Thay vì cố gắng chờ đợi, bạn nên tập trung vào những điều khác trong cuộc sống. Hãy dành thời gian cho bản thân và những người thực sự quan tâm đến bạn. Nếu cần thiết, hãy gặp mặt trực tiếp để giải quyết vấn đề, thay vì chờ đợi sự hồi đáp không chắc chắn. Điều này không chỉ giúp bạn giữ gìn lòng tự trọng mà còn quản lý cảm xúc cá nhân tốt hơn, tránh rơi vào tình trạng căng thẳng hay lo lắng không đáng có. Nếu không có ai bên cạnh, hãy học cách tận hưởng thời gian một mình. Sống một mình không có nghĩa là cô đơn. Nhiều người sợ cô độc và tìm cách lấp đầy khoảng trống bằng những mối quan hệ tạm thời hoặc các hoạt động xã hội không cần thiết. Tuy nhiên, khi bạn biết cách tận hưởng thời gian của mình, đó sẽ là cơ hội tuyệt vời để phát triển bản thân. Hãy dành thời gian cho những sở thích cá nhân như đọc sách, nghe nhạc, viết nhật ký hoặc học một kỹ năng mới. Cô độc không đáng sợ nếu bạn biết cách tận dụng nó để khám phá chính mình. Thời gian một mình giúp bạn làm mới tinh thần, suy nghĩ sâu sắc hơn về cuộc sống và tìm ra những giá trị thực sự quan trọng. Hãy biết ơn những khoảnh khắc có thể ngồi lại với chính mình mà không cần phụ thuộc vào sự hiện diện của người khác. Nếu cảm thấy đau đớn, hãy tìm cách giải tỏa mà không cần sự thương hại từ ai. Khi đau khổ, việc thể hiện cảm xúc là điều tự nhiên và cần thiết. Tuy nhiên, điều quan trọng là cách bạn giải tỏa cảm xúc đó. Thay vì tìm kiếm sự đồng cảm hoặc thương hại, hãy học cách đối mặt với nỗi đau một cách độc lập. Bạn có thể khóc trong không gian riêng tư để xả bỏ cảm xúc tiêu cực, nhưng sau đó hãy mạnh mẽ đứng dậy và tiếp tục cuộc sống. Khóc không phải là dấu hiệu của sự yếu đuối mà là cách cơ thể giải phóng cảm xúc. Tuy nhiên, sau khi đã khóc, hãy nhắc nhở bản thân rằng cuộc sống vẫn tiếp tục và bạn cần mạnh mẽ để vượt qua. Việc dựa vào lòng thương hại của người khác sẽ chỉ khiến bạn thêm tổn thương và không giúp bạn vượt qua khó khăn thực sự. Quan trọng nhất là bạn phải học cách tự đứng dậy và tìm kiếm niềm vui trong chính bản thân mình. Nếu ai đó khiến bước chân của bạn chậm lại, hãy nhẹ nhàng rẽ sang hướng khác. Cuộc sống là một hành trình, và không phải ai cũng đồng hành cùng bạn suốt chặng đường. Đôi khi, một số người hoặc mối quan hệ trở thành rào cản, làm chậm sự tiến bộ và phát triển của bạn. Thay vì cố gắng níu kéo hay duy trì những mối quan hệ không còn ý nghĩa, hãy nhận ra khi nào cần bước sang một con đường mới. Điều này không có nghĩa là bạn từ bỏ dễ dàng, mà là bạn hiểu khi nào nên để người khác đi con đường của họ, còn bạn tiếp tục trên con đường của mình. Việc rẽ hướng đôi khi không chỉ giúp bạn tránh khỏi những rắc rối không cần thiết mà còn mở ra những cơ hội, mối quan hệ và trải nghiệm tích cực hơn. Sự linh hoạt trong việc lựa chọn đường đi chính là yếu tố quan trọng giúp bạn tiến xa hơn trong cuộc sống. Người duy nhất có thể làm tổn thương bạn chính là bản thân bạn. Nhiều khi, cảm giác tổn thương không đến từ hành động hay lời nói của người khác mà từ cách bạn phản ứng và diễn giải những gì đã xảy ra. Bạn hoàn toàn có khả năng kiểm soát cảm xúc của mình và lựa chọn cách đối phó với khó khăn. Khi bạn nhận ra rằng không ai có quyền làm tổn thương bạn nếu bạn không cho phép, bạn sẽ trở nên mạnh mẽ và độc lập hơn. Thay vì để người khác kiểm soát cảm xúc của mình, hãy tập trung vào việc quản lý tâm trạng và tư duy của chính bạn. Hãy nhớ rằng bạn là người quyết định cảm xúc của mình. Nếu bạn không để những điều tiêu cực ảnh hưởng, không ai có thể làm tổn thương bạn. Điều này mang lại cho bạn một cuộc sống tự do và thanh thản hơn. Khi buồn bã, hãy tìm một người bạn tin tưởng để chia sẻ. Giữ mọi cảm xúc trong lòng có thể khiến bạn cảm thấy cô đơn và tuyệt vọng. Đừng để nỗi buồn và sự cô đơn trở thành gánh nặng quá lớn. Hãy tìm một người thân thiết mà bạn có thể tin tưởng để tâm sự và giải tỏa nỗi lòng. Chia sẻ cảm xúc với người khác không chỉ giúp bạn cảm thấy nhẹ nhõm mà còn có thể nhận được những lời khuyên giá trị.
Bạn không cần phải đối mặt với mọi thứ một mình. Việc tìm kiếm sự hỗ trợ từ người khác không phải là dấu hiệu của sự yếu đuối mà là biểu hiện của sự thông minh trong cách quản lý cảm xúc và vượt qua khó khăn. Nếu yêu ai đó, hãy mạnh dạn bày tỏ. Sự dũng cảm trong tình yêu là một phẩm chất đáng trân trọng, bởi tình yêu không nên là điều phải che giấu hay hy vọng người khác tự nhận ra. Khi bạn can đảm nói ra, dù kết quả thế nào, bạn cũng sẽ không phải hối tiếc vì đã sống thật với cảm xúc của mình. Giữ mãi tình yêu trong lòng chỉ khiến bạn dây dứt và đau khổ trong sự mập mờ. Nếu người ấy đáp lại tình cảm, đó là niềm hạnh phúc vô giá. Nếu không, bạn vẫn có thể tự hào vì đã đối mặt với cảm xúc của mình và sẵn sàng tiến lên, mở lòng cho những cơ hội mới trong tương lai. Tuy nhiên, đừng vội yêu chỉ để lấp đầy sự cô đơn. Cảm giác trống trải đôi khi khiến chúng ta rơi vào những mối quan hệ hời hợt, thiếu chân thành. Nhưng yêu để thoát khỏi cô đơn chỉ làm bạn thêm lạc lõng, bởi một mối quan hệ không xuất phát từ tình yêu thực sự sẽ không mang lại hạnh phúc lâu dài. Thay vì tìm kiếm sự an ủi tạm bợ, hãy dành thời gian xây dựng mối quan hệ với chính mình và tìm những người thực sự đồng điệu. Tình yêu thật sự chỉ đến khi có sự kết nối chân thành, mang lại niềm vui và ý nghĩa đích thực. Hãy luôn nhớ đến những ngày đặc biệt của người thân yêu, như sinh nhật. Đây là dịp tuyệt vời để thể hiện sự quan tâm và tình cảm của bạn, đặc biệt đối với gia đình. Một hành động nhỏ như nhớ ngày sinh của mẹ hoặc một người thân có thể mang lại niềm vui lớn và thắt chặt thêm sự gắn kết. Một món quà hoặc lời chúc trong ngày đặc biệt không chỉ là biểu hiện của sự yêu thương mà còn là cách bạn thể hiện lòng biết ơn và kính trọng với những người quan trọng nhất trong cuộc đời mình. Khi cảm xúc rối bời, hãy để bản thân nghỉ ngơi. Một giấc ngủ ngắn có thể là liều thuốc kỳ diệu giúp bạn lấy lại bình tĩnh và sáng suốt. Trong những lúc cảm xúc lấn át, đưa ra quyết định ngay lập tức thường dễ dẫn đến sai lầm. Hãy cho bản thân thời gian để tâm trí được thư giãn, và khi tỉnh dậy, bạn sẽ nhìn nhận vấn đề một cách khách quan hơn. Sự sáng suốt sau những giờ phút nghỉ ngơi sẽ giúp bạn tìm ra giải pháp phù hợp, tránh bị cảm xúc tiêu cực chi phối. Đừng bao giờ hỏi người khác có nhớ hay yêu bạn không. Tình yêu và nỗi nhớ là những cảm xúc sâu sắc, không thể đo lường hay xác nhận qua lời nói. Những người thực sự yêu thương và quan tâm đến bạn sẽ tự nhiên thể hiện điều đó bằng hành động, không cần bạn phải đòi hỏi hay hỏi thẳng. Việc hỏi như vậy thường xuất phát từ sự bất an và thiếu tự tin vào mối quan hệ. Nhưng tình yêu đích thực không cần chứng minh, mà được cảm nhận từ trái tim, từ những cử chỉ nhỏ nhặt nhưng chân thành. Hãy lắng nghe cảm giác của mình và tin tưởng vào mối quan hệ. Hạnh phúc không nằm trong câu trả lời của người khác mà nằm trong sự bình yên và tình yêu mà bạn dành cho chính mình và mối quan hệ ấy. Một mối quan hệ vững chắc không cần những lời khẳng định bằng ngôn từ, mà tự nó sẽ tỏa sáng qua cách hai người đối xử với nhau. Đừng quá quan trọng hóa vấn đề. Cuộc sống vốn dĩ không hoàn hảo, và việc cố gắng kiểm soát mọi thứ chỉ làm bạn thêm áp lực. Đôi khi, cách tốt nhất để đối mặt với những điều không như ý là để chúng tự nhiên diễn ra. Khi quá chú trọng vào một điều gì đó, bạn có thể bỏ lỡ những điều ý nghĩa khác đang xảy ra xung quanh. Sự kiểm soát quá mức không chỉ khiến bạn mệt mỏi mà đôi khi còn phá hỏng chính những điều đẹp đẽ bạn muốn gìn giữ. Học cách buông bỏ là một nghệ thuật, cho phép mọi thứ diễn ra theo lẽ tự nhiên. Khi không quá cố gắng điều chỉnh, bạn sẽ nhận ra rằng cuộc sống nhẹ nhàng hơn, và những gì thuộc về bạn sẽ đến với bạn một cách tự nhiên. Sự thoải mái trong tâm hồn là chìa khóa giúp bạn sống trọn vẹn hơn mỗi ngày. Đôi khi, hãy cho phép bản thân được ngốc nghếch một chút. Không phải lúc nào chúng ta cũng cần thông minh hay tỉnh táo tuyệt đối. Sự ngây thơ, hồn nhiên đôi lúc lại mang đến niềm vui và những khoảnh khắc thú vị. Bạn không cần tỏ ra hiểu biết mọi thứ để chứng tỏ giá trị của mình. Trong nhiều tình huống, sự đơn giản, thậm chí hơi ngốc nghếch, có thể làm dịu bớt không khí căng thẳng, mang lại tiếng cười và giúp bạn tránh xa những cuộc tranh cãi không cần thiết. Hãy thoải mái sống thật với chính mình. Đừng đặt áp lực phải luôn đúng hay hoàn hảo. Chấp nhận những khiếm khuyết, hồn nhiên đối mặt với cuộc sống. Bạn sẽ cảm nhận được sự nhẹ nhàng và tự do mà không gì có thể mang lại. Những điều nhỏ nhặt, chân thành đôi khi chính là chìa khóa để bạn cảm nhận hạnh phúc trọn vẹn hơn. Không nên nói xấu người khác. Trong bất kỳ hoàn cảnh nào, việc nói xấu người khác không chỉ gây tổn hại đến mối quan hệ mà còn làm xấu đi chính hình ảnh của bạn. Hãy nhớ rằng lời nói có sức mạnh lớn lao, nó có thể xây dựng hoặc phá hủy. Nếu bạn không hài lòng với ai đó, cách tốt nhất là đối diện và giải quyết vấn đề trực tiếp. Nếu không cần thiết, hãy chọn im lặng. Lời chỉ trích hay nói xấu không mang lại giá trị tích cực nào.
ngược lại còn khiến mối quan hệ trở nên căng thẳng hơn. Khi phải nói về ai đó, hãy cố gắng nhìn nhận và chia sẻ những điều tích cực. Thái độ này không chỉ giúp bạn giữ được sự tôn trọng của mọi người mà còn nâng cao uy tín và phẩm chất cá nhân trong mắt người khác. Ý nghĩ vô hạn, nhưng tư duy cần ranh giới. Tư duy và sáng tạo của con người là vô hạn, nhưng không có giới hạn nào, cũng giống như một dòng sông không bờ bến, nó dễ dàng mất phương hướng và lan tỏa vô định. Suy nghĩ không có định hướng sẽ dẫn bạn đến sự mơ hồ và tiêu cực. Giống như dòng nước cần dòng chảy để định hình, tư duy cũng cần hệ thống và mục tiêu rõ ràng. Hãy quản lý suy nghĩ của mình bằng cách đặt ra những ranh giới, tránh để bản thân chìm trong sự lan man. Bằng cách tập trung vào mục tiêu cụ thể, bạn không chỉ làm chủ tư duy mà còn tối ưu hóa năng lực của mình để đạt được những kết quả ý nghĩa. Giá trị của tình bạn khác phái. Một người bạn khác phái có thể mang lại những góc nhìn phong phú hơn gấp nhiều lần một người bạn cùng giới. Sự khác biệt trong cách nhìn nhận, cảm xúc và cách đối mặt với các tình huống của mỗi giới tạo nên sự đa dạng trong tư duy và kinh nghiệm. Một người bạn khác phái không chỉ là nguồn động viên mà còn giúp bạn khám phá những khía cạnh mới của cuộc sống. Tình bạn giữa các giới tính có thể mang lại sự cân bằng, làm phong phú thêm cảm xúc và góp phần hoàn thiện bản thân bạn theo cách mà những mối quan hệ khác không thể làm được. Suy nghĩ kỹ trước khi nói, nhưng đừng nói hết những gì mình nghĩ. Kỹ năng suy nghĩ trước khi nói là biểu hiện của sự khôn ngoan và tinh tế, nhưng không phải mọi suy nghĩ đều cần được chia sẻ. Trong giao tiếp, sự chọn lọc lời nói là nghệ thuật giúp bạn xây dựng mối quan hệ tốt đẹp hơn. Hãy giữ lại những điều nên giữ, chia sẻ những gì cần thiết và cẩn trọng để tránh vô tình làm tổn thương người khác. Sự tinh tế này không chỉ giúp bạn duy trì sự tôn trọng mà còn tạo dựng lòng tin trong các mối quan hệ xung quanh. Khi thay đổi, hãy thay đổi trong im lặng. Khi quyết định thay đổi điều gì lớn trong cuộc sống, hãy để hành động của bạn lên tiếng thay vì lời nói. Sự im lặng mang đến sức mạnh tập trung, giúp bạn tránh khỏi những ý kiến trái chiều hoặc sự xao nhãng không cần thiết. Chỉ khi bạn đạt được kết quả, mọi người tự khắc nhận thấy sự thay đổi ở bạn. Đây mới chính là biểu hiện rõ ràng nhất của thành công. Thay vì tuyên bố, hãy âm thầm hành động. Sự kiên định và khả năng của bạn sẽ tự khẳng định giá trị mà không cần bất kỳ lời giải thích nào. Giải quyết mâu thuẫn trong vòng 24 giờ. Một trong những cách hiệu quả nhất để bảo vệ và duy trì các mối quan hệ là giải quyết mâu thuẫn ngay khi nó phát sinh, tốt nhất trong vòng 24 giờ. Khi mâu thuẫn kéo dài, những cảm xúc tiêu cực sẽ tích tụ, khiến vấn đề ngày càng phức tạp và khó tháo gỡ. Một lời xin lỗi chân thành, một cuộc trò chuyện thẳng thắn và cởi mở có thể hóa giải căng thẳng trước khi mọi chuyện vượt ngoài tầm kiểm soát. Việc giải quyết mâu thuẫn kịp thời không chỉ giúp bạn giữ gìn mối quan hệ tốt đẹp mà còn là biểu hiện của sự trưởng thành, trách nhiệm và tôn trọng đối phương. Đừng đổ lỗi cho hoàn cảnh khi thất bại. Thất bại là một phần tất yếu của cuộc sống, và cách bạn đối mặt với nó mới là điều quan trọng. Đổ lỗi cho hoàn cảnh không chỉ khiến bạn rơi vào vòng xoáy tiêu cực mà còn kìm hãm sự phát triển bản thân. Thay vì trách móc, hãy nhìn nhận thất bại như một cơ hội để học hỏi, rèn luyện và trở nên mạnh mẽ hơn. Cuộc sống không phải lúc nào cũng công bằng, nhưng từ mỗi lần vấp ngã, bạn sẽ tích lũy thêm kinh nghiệm và tìm ra những hướng đi tốt hơn. Thành công không đến từ việc không bao giờ thất bại mà từ việc biết cách đứng lên sau mỗi lần gục ngã. Yêu thương bản thân trước khi đòi hỏi tình yêu từ người khác. Bạn không thể nhận được tình yêu và sự tôn trọng từ người khác nếu bạn không yêu thương chính mình. Yêu bản thân không phải là ích kỷ mà là biết trân trọng giá trị của mình, chăm sóc sức khỏe cả về thể chất lẫn tinh thần. Khi bạn dành thời gian phát triển bản thân, tự tạo niềm vui và hạnh phúc cho mình, bạn sẽ tỏa ra năng lượng tích cực, thu hút những mối quan hệ ý nghĩa và tốt đẹp. Đừng đợi người khác mang đến hạnh phúc cho bạn. Hãy chủ động xây dựng cuộc sống mà bạn muốn. Nghe nhiều hơn, nói ít lại. Sự im lặng đúng lúc là một biểu hiện của sự khôn ngoan. Im lặng không đồng nghĩa với yếu đuối hay thiếu tự tin, mà đôi khi là cách tốt nhất để lắng nghe và hiểu người khác. Nói quá nhiều có thể dẫn đến những điều hối tiếc, vì bạn có thể vô tình chia sẻ những điều không cần thiết hoặc không chính xác. Hãy học cách lắng nghe một cách chân thành, vì mỗi câu chuyện đều chứa đựng những bài học giá trị. Sự im lặng khôn ngoan không chỉ giúp bạn nhận thức sâu sắc hơn về vấn đề mà còn tăng khả năng đưa ra quyết định chính xác. Khi biết lắng nghe, bạn sẽ không chỉ học hỏi được từ người khác mà còn xây dựng được sự tin cậy và tôn trọng trong các mối quan hệ. Sống bất cần một chút để hiểu giá trị của bản thân. Cuộc sống là một hành trình đầy áp lực, đặc biệt khi bạn luôn cố gắng sống vì kỳ vọng của người khác. Nhưng đôi khi,
Việc sống bất cần một chút lại là cách để bạn tìm thấy sự tự do và niềm vui thực sự. Sống bất cần không có nghĩa là vô trách nhiệm, mà là buông bỏ việc phải làm hài lòng tất cả mọi người. Thay vì dồn sức làm theo ý muốn của người khác, hãy lắng nghe chính mình, tập trung vào những điều bạn thực sự yêu thích và đam mê. Đó có thể là theo đuổi sở thích cá nhân, dành thời gian thư giãn, hoặc đơn giản là cho phép bản thân được ích kỷ để chăm sóc tâm hồn. Bạn không thể làm hài lòng tất cả, bởi kỳ vọng của người khác là vô tận, còn năng lượng của bạn thì không. Hãy học cách sống cho chính mình, bởi không ai có thể thay bạn tận hưởng cuộc sống này. Khi bạn yêu bản thân và sống đúng với mong muốn của mình, bạn sẽ giải phóng khỏi áp lực xã hội, nhận ra giá trị thực sự của cuộc sống và tạo ra nguồn năng lượng tích cực lan tỏa đến những người xung quanh. Khi không thể bao dung, hãy học cách nhìn đời bằng sự từ bi. Ngày xưa, trên một ngọn núi có một chú tiểu thông minh nhưng dễ nổi nóng. Anh luôn mất kiên nhẫn khi các huynh đệ không hiểu lời mình nói, nhưng lại rất vui vẻ và thoải mái khi đùa giỡn với một chú khỉ tên Hầu Tử. Một ngày nọ, chú tiểu kể câu chuyện này với sư trụ trì, và ông đã hỏi: tại sao con nổi nóng với huynh đệ của mình nhưng lại vui vẻ với Hầu Tử, dù nó cũng không hiểu lời con? Câu hỏi ấy dẫn đến một bài học sâu sắc. Trụ trì giải thích rằng, khả năng và trí tuệ của mỗi người là khác nhau, và điều đó không phải lỗi của họ. Một người được sinh ra trong hoàn cảnh tốt hay kém may mắn không phải công lao hay lỗi lầm của họ. Sự khác biệt về môi trường sống, người dẫn dắt và trải nghiệm khiến mỗi người có những giới hạn và nhận thức riêng. Trụ trì nói: con không giận Hầu Tử vì con thấy mình vượt trội hơn nó, nhưng lại mất bình tĩnh với huynh đệ vì cho rằng họ phải ngang bằng con. Sự tức giận của con xuất phát từ sự thiếu bao dung và lòng kiêu ngạo trong suy nghĩ. Ông tiếp tục: trời vô thường, nhân gian cũng vô thường. Hôm nay họ có thể kém hơn con, nhưng ngày mai, nếu họ vượt qua con, liệu con có chấp nhận điều đó không? Người trí tuệ luôn bao dung với lỗi lầm của người khác, bởi họ hiểu rằng bản thân cũng không hoàn hảo. Hãy nhìn đời bằng con mắt từ bi của một bậc giác ngộ, đồng cảm với sự yếu kém, bao dung với sai lầm, và dùng trí tuệ để thấu hiểu mọi thứ. Bài học từ câu chuyện chú Tiểu và lòng bao dung. Câu chuyện của chú Tiểu dạy chúng ta rằng, sự bao dung không phụ thuộc vào trí tuệ hay địa vị của người khác, mà phụ thuộc vào lòng từ bi và sự thấu hiểu của chính mình. Nếu chúng ta có thể nhìn nhận mọi người bằng sự đồng cảm, thay vì phán xét, những cảm xúc tiêu cực như tức giận, khinh thường sẽ dần biến mất. Bao dung không có nghĩa là đồng tình với sai lầm, mà là thấu hiểu rằng ai cũng có điểm yếu và cơ hội để sửa sai. Đó là một hành động của trái tim và trí tuệ, giúp bạn không chỉ xây dựng mối quan hệ tốt đẹp mà còn tạo ra sự bình an trong tâm hồn. Nhìn thế giới bằng đôi mắt từ bi, sống bằng trái tim giác ngộ. Sư trụ trì không chỉ giảng dạy về lòng bao dung mà còn nhấn mạnh rằng, sai lầm lớn nhất của con là không nhìn thế giới bằng con mắt của một bậc giác ngộ, không đồng cảm với thế gian bằng lòng từ bi, và không bao dung thế giới bằng trí tuệ của Đức Phật. Ông khuyên chú Tiểu rằng, hãy học cách nhìn nhận mọi người với sự đồng cảm sâu sắc. Không ai là hoàn hảo, và mỗi người đều đang đấu tranh với những vấn đề của riêng mình. Sự bao dung chính là chìa khóa giúp con vượt qua sự nóng giận, kiêu ngạo và kết nối với người khác một cách chân thành nhất. Câu chuyện này nhắc nhở rằng, lòng bao dung không chỉ làm dịu đi những xung đột mà còn là con đường dẫn đến sự giác ngộ và bình an trong tâm hồn. Hãy học cách yêu thương, thấu hiểu và bao dung, bởi đó chính là món quà lớn nhất bạn có thể trao cho chính mình và thế giới. Cuộc đời có bao lâu, đừng bận tâm những điều không đáng. Khi cuộc đời cho bạn cả trăm lý do để khóc, hãy tìm ngàn lý do để cười. Chúng ta sống trên đời đều phải đối mặt với những thăng trầm, niềm vui và nỗi buồn, nhưng cách bạn nhìn nhận cuộc sống mới quyết định chất lượng của nó. Hãy lạc quan, bởi thái độ tích cực có thể biến những điều bình thường trở nên tuyệt vời, giúp bạn cảm nhận cuộc đời một cách trọn vẹn hơn. Lạc đường không đáng sợ nhất là không biết mình muốn đi đâu. Khi bạn đã xác định được mục tiêu và kiên định đi tới cùng, mọi con đường sẽ dẫn bạn đến đích. Như Lão Tử từng nói, con người chẳng thể vui vẻ mãi 3 ngày. Cuộc đời đầy rẫy những thử thách, trách nhiệm không buông bỏ được, những áp lực chồng chất hay những giấc mơ chưa thành. Nhưng dù bận rộn đến mấy, hãy dừng lại đôi chút để cảm nhận. Cuộc sống không dài, và mỗi giây phút trôi qua đều là cơ hội quý giá để yêu thương, trải nghiệm và tận hưởng. Hãy trân trọng từng khoảnh khắc của cuộc đời. 20 năm trưởng thành 20 năm tuổi trẻ, 20 năm vất vả, 20 năm già cỗi cuộc đời có được mấy lần 20 năm. Vì vậy,
Hãy sống thực tế nhưng cũng đừng quên mơ ước. Khi ngắm nhìn những vì sao trên bầu trời, hãy nhớ giữ đôi chân mình vững trên mặt đất. Bạn không cần hiểu hết mọi đạo lý trong cuộc đời này, mà điều quan trọng hơn cả là hành động. Nếu chỉ biết phương hướng nhưng không chịu bước đi, cái đích ấy sẽ mãi xa xôi. Hạnh phúc nằm trong sự buông bỏ. Cuộc sống cho chúng ta rất nhiều thứ để yêu thương và gắn bó, nhưng cũng mang đến những mất mát khiến ta đau lòng. Đừng để bản thân trở thành nạn nhân của những cảm xúc tiêu cực, vì khi đó, người bị tổn thương nhiều nhất chính là bạn. Nếu tìm thấy điều gì mang lại niềm vui và ý nghĩa cho cuộc sống, hãy biến nó thành sự nghiệp của đời mình. Đó sẽ là nguồn hạnh phúc và động lực bất tận. Không phải tất cả mọi người hay mọi việc đều xứng đáng để bạn ôm vào lòng. Có những chuyện bạn đã nhìn thấu, nhưng buông bỏ được bao nhiêu mới là điều đáng nói. Tính toán chi li có thể giúp bạn đạt được điều gì đó, nhưng cũng có thể khiến bạn mất mát nhiều hơn. Lòng tham và sự cố chấp chỉ mang lại đau khổ, còn buông bỏ chính là con đường dẫn đến tự do. Thời gian, món quà vô giá nhưng không đợi ai. Cuộc sống con người được đo bằng thời gian. Từng phút giây trôi qua như hạt cát rơi trong chiếc đồng hồ cát. Bạn có thể nhìn thấy thời gian đi qua, nhưng không thể giữ lại. Đôi khi, thời gian trôi nhanh như một cái chớp mắt. Một buổi tụ họp vui vẻ với bạn bè có thể trôi qua chỉ trong vài giờ, để lại những tiếc nuối khi phải chia xa. Vì vậy, hãy trân trọng từng giây phút, bởi mỗi khoảnh khắc bạn đang sống chính là một phần không thể lấy lại của cuộc đời. Sống chậm lại để hiểu ý nghĩa của cuộc đời. Cuộc đời này không phải là một cuộc chạy đua mà là một hành trình. Hãy sống trọn vẹn, biết khi nào cần dừng lại để cảm nhận vẻ đẹp của hiện tại. Đừng mãi chạy theo những điều xa vời mà quên đi những giá trị giản dị nhưng đầy ý nghĩa quanh mình. Khi bạn học được cách yêu thương bản thân, buông bỏ những điều không đáng và trân trọng từng khoảnh khắc, cuộc đời sẽ trở nên đáng sống hơn bao giờ hết. Hãy nhớ, thời gian không đợi ai và cuộc đời chỉ có một lần. Vì vậy, hãy sống như thể hôm nay là ngày cuối cùng, yêu thương hết mình và đừng bận tâm những điều không đáng. Cuộc đời ngắn ngủi, hãy sống như bạn muốn. Khi ta mệt mỏi đến mức vừa chìm vào giấc ngủ thì đã nghe tiếng gà gáy sáng. Thời gian như lướt qua trong một cái chớp mắt. Bất giác một ngày, bạn soi gương và thấy những sợi tóc bạc đầu tiên, nhận ra tuổi trung niên đã đến và trí nhớ chẳng còn sắc bén như trước. Câu hỏi sinh mệnh có thể mang theo điều gì khi kết thúc, khiến mỗi người phải tự vấn. Tiền tài, danh vọng hay địa vị, tất cả đều chỉ là hư vô. Đời người giống như một cuốn phim quay chậm, từng việc thiện, điều ác hiện rõ trước mắt trong khoảnh khắc cuối cùng. Chính những hành động ấy sẽ là sự phán xét cuối cùng, không thiên vị, không ngoại lệ. Người thiện sẽ được an lành, kẻ ác tự gánh lấy hậu quả. Độ lượng bài học lớn nhất trong đời người. Trên thế gian này, luôn có những con người hay sự việc khiến bạn phiền muộn, tổn thương, thậm chí thử thách sự nhẫn nại của bạn. Nhưng sự khó chịu ấy không đến từ họ, mà tư tâm của chính bạn chưa đủ rộng lớn để bao dung. Có người từng nói, tôi không thể nhẫn nhịn được. Nhưng sự thật là bạn hoàn toàn có thể, nếu chịu buông bỏ lòng cố chấp và tập nói với bản thân, tôi có thể làm được. Đôi khi, tình yêu quá đầy sẽ trở nên nhàm chán, quan tâm quá mức khiến người khác cảm thấy ngột ngạt. Ai cũng cần một không gian riêng, cả về tinh thần lẫn thể chất. Nếu muốn tâm hồn thanh thản, bạn cần học cách phân biệt đâu là điều quan trọng cần giữ, đâu là thứ nên buông bỏ. Đừng để lòng tham và sự kiểm soát che lấp ánh sáng của bình yên. Tĩnh tâm chiếc chìa khóa mở cửa hạnh phúc. Cuộc đời là một chuỗi ngày trải nghiệm không ngừng nghỉ. Chúng ta đến thế gian này với đôi bàn tay trắng, rồi cũng rời đi với đôi tay trắng. Tiền tài, danh vọng, địa vị, tất cả chỉ là phù du. Điều quan trọng là trong khoảng thời gian hữu hạn ấy, bạn đã sống ra sao, trải nghiệm những gì và để lại điều gì cho đời. Những gì bạn sở hữu chỉ là tạm thời, nhưng giá trị bạn tạo ra sẽ tồn tại mãi mãi. Hãy nhìn thoáng hơn, bạn sẽ không còn bị mê mờ bởi những điều hư ảo. Khi bạn coi nhẹ những được mất, lòng sẽ không còn dây dứt. Khi bạn thấu hiểu lẽ đời, phiền não sẽ dần tan biến. Cuộc sống chẳng cần quá nhiều thứ. Một mái nhà ấm cúng, một tình yêu chân thành, một công việc đủ đầy niềm vui, đó chính là hạnh phúc trọn vẹn. Sinh tử, hợp tàn, quy luật tất yếu của đời người. Đời người gói gọn trong hai chữ sinh và tử. Tình cảm cũng chỉ có hợp và tan. Những gì đã qua, hãy để nó qua. Những gì cần quên, hãy quên đi. Mệt mỏi thì nghỉ ngơi, ngủ một giấc thật sâu. Khi thức dậy,
Hãy mỉm cười và bước tiếp. Cuộc sống vốn dĩ không công bằng hay bất công. Điều quan trọng nằm ở cách bạn đối mặt với nó. Nếu bạn có một trái tim bình yên, mọi sóng gió bên ngoài sẽ trở nên nhẹ nhàng. Hạnh phúc thật sự đến từ sự trân trọng hiện tại. Đừng quá chú tâm vào những điều đã mất hoặc những gì chưa đạt được. Hãy nhìn vào người đang ở trước mắt, vào khoảnh khắc mà bạn đang sống. Đó mới chính là hạnh phúc thực sự. Đừng mong cầu quá nhiều, bởi lòng tham không có điểm dừng. Tiền bạc đủ sống là đủ. Công việc vừa bận vừa nhàn là lý tưởng. Bạn bè không cần đông nhưng chân thành là đủ. Cuộc sống cũng giống như tĩnh tâm, càng loạn, bạn càng khó tìm thấy sự bình an. Nhưng khi tâm hồn tĩnh lặng, bạn sẽ nhận ra sự khoan thai trong từng nhịp thở. Cuộc đời này chẳng ngoài hai chữ sinh và tử. Những cảm xúc buồn vui, thăng trầm cũng chỉ là một phần tất yếu của hành trình nhân sinh. Hãy sống sao để không hổ thẹn với chính mình. Tiền tài không thể mang đi, danh vọng không thể giữ mãi. Cuộc đời ngắn ngủi, vì thế hãy sống hết mình để khi nhìn lại, bạn không phải nuối tiếc. Trải qua ngọt bùi cay đắng, hãy để những kinh nghiệm ấy làm phong phú thêm sắc màu cuộc đời bạn. Đừng để lòng vướng bận những điều nhỏ nhặt, những chuyện không đáng, hãy quên đi. Những mối quan hệ không phù hợp, hãy buông bỏ. Chỉ cần giữ lại trong tim những gì thực sự quan trọng. Hãy trân trọng từng ngày, từng khoảnh khắc. Khi thời gian trôi qua, chẳng ai có thể níu giữ, nhưng bạn có thể tận dụng nó để sống một cuộc đời ý nghĩa. Hãy yêu thương, thấu hiểu và tha thứ. Cuộc đời này không dành cho những oán hận, mà là nơi để bạn yêu thương và tạo ra giá trị. Hãy sống một cách giản đơn nhưng sâu sắc, để khi rời đi, bạn có thể mỉm cười vì đã sống một đời đáng sống. Đừng tự hạ thấp mình, hãy cho bản thân một cơ hội. Nhiều bậc cha mẹ thường mang suy nghĩ rằng nếu con cái không học hành đến nơi đến chốn, sau này sẽ chẳng làm được việc gì tử tế. Nhưng thực tế không phải đứa trẻ ham chơi nào cũng sẽ lớn lên trở thành người thất bại. Điều quyết định cuộc đời một người không chỉ nằm ở bằng cấp hay trình độ học vấn, mà chính là trí tiến thủ, sự nỗ lực và khả năng phát triển sở trường của bản thân. Một câu chuyện đáng suy ngẫm xảy ra tại Đài Trung, nơi một thầy giáo sắp nghỉ hưu gặp lại một học trò cũ sau nhiều năm. Người thầy đã dạy qua rất nhiều học sinh đến mức không thể nhớ hết. Cậu học trò tự giới thiệu: "Thầy còn nhớ em không? Hồi đó mọi người gọi em là khỉ con vì em giỏi trèo cây. Em còn trèo lên tận nóc phòng học 2 tầng, và chính thầy đã gọi xe cứu hỏa đến cứu em xuống." Nhớ ra cậu học trò từng nghịch ngợm và học lực kém cỏi, thầy giáo hỏi: "Bây giờ em làm gì rồi? Cuộc sống có ổn không?" Cậu học trò đáp: "Thưa thầy, hiện tại em làm công nhân lắp ráp kết cấu thép cho các công trình cao ốc. Cuộc sống của em rất tốt. Mỗi tháng em kiếm được 3 đến 400 nghìn Đại tệ." Nghe vậy, người thầy sửng sốt. Làm công nhân mà kiếm được từng ấy tiền sao? Cậu học trò giải thích: "Những người can đảm dám leo lên 20 đến 30 tầng cao để làm việc không nhiều, mà số người có tay nghề tốt, lắp đinh bù lông chuẩn xác, nhanh và chắc chắn lại càng ít. Nhờ vậy, em mới có mức lương cao như vậy." Người thầy bỗng nhận ra một điều mà trước đây ông chưa từng nghĩ tới. Ông nói với học trò: "Thầy đã sai khi chỉ nhìn vào thành tích học tập để đánh giá học trò. Giống như em, dù không giỏi sách vở, nhưng nhờ tay nghề, em kiếm được mức lương gấp nhiều lần cả năm lương của thầy. Em thật sự rất giỏi." Bài học về giá trị của mỗi người. Câu chuyện của cậu học trò khỉ con dạy chúng ta rằng mỗi người đều có giá trị riêng, và thành công không chỉ được đo bằng những con điểm hay tấm bằng cấp. Xã hội này cần rất nhiều loại tài năng khác nhau, và điều quan trọng là bạn nhận ra điểm mạnh của mình và phát triển nó. Dù bạn giỏi leo trèo, lắp ráp hay bất kỳ lĩnh vực nào, nếu bạn làm tốt, bạn sẽ đạt được thành công. Thay vì tự ti vì những khiếm khuyết, hãy học cách trân trọng bản thân và cho chính mình một cơ hội. Cuộc đời không chỉ dành cho những người học cao hiểu rộng, mà còn là sân chơi của những người biết nỗ lực, bền bỉ và phát huy thế mạnh riêng. Đừng đánh giá người khác qua thành tích. Câu chuyện cũng nhắc nhở chúng ta rằng không nên đánh giá một người chỉ dựa vào điểm số hay thành tích. Giá trị của con người không nằm ở những gì họ ghi trên giấy tờ, mà ở cách họ sống và cống hiến. Một học sinh nghịch ngợm, chểnh mảng có thể trở thành một công nhân xuất sắc, một người làm việc tận tâm và có đóng góp đáng kể cho xã hội. Cho bản thân và người khác cơ hội. Nếu bạn từng thất bại hay bị đánh giá thấp, đừng nản lòng. Mỗi người đều có con đường riêng, và thành công không đến từ việc bạn giỏi bao nhiêu, mà từ việc bạn có sẵn sàng kiên trì,
cố gắng và tự tin vào khả năng của mình hay không. Cuộc sống luôn cho ta cơ hội, miễn là bạn sẵn sàng đón nhận nó. Thay vì chỉ nhìn vào bề nổi, hãy học cách nhìn sâu hơn vào con người, trân trọng sự khác biệt và khả năng của mỗi cá nhân. Đừng bao giờ hạ thấp bản thân hay người khác, bởi trong mỗi người đều có một tiềm năng để tỏa sáng. Đừng chỉ chằm chằm vào khuyết điểm của bản thân, hãy nhìn vào tiềm năng của chính mình. Trong cuộc sống, nhiều người thường hay buồn bã, tự ti khi nghĩ về những khuyết điểm, những điều mình không biết hoặc làm chưa tốt. Họ bị cuốn vào vòng xoáy tiêu cực của tâm lý, không ngừng xoáy sâu vào sự yếu kém của bản thân mà quên rằng mỗi người đều có điểm mạnh riêng, những điều đáng để tự hào và phát huy. Nếu bạn cứ mãi chăm chăm nhìn vào mặt xấu, làm sao có thể nhìn thấy mặt tốt để phấn đấu và tiến lên. Câu chuyện về cậu học trò nghịch ngợm. Cậu học sinh cá biệt kia từng bị đánh giá là không có tương lai khi còn đi học. Ở trường, cậu chỉ giỏi leo trèo, nghịch ngợm và học hành chểnh mảng. Nhưng thay vì mãi dậm chân tại chỗ, cậu đã biết phát huy đúng sở trường của mình. Nhờ kỹ năng trèo cao, cậu tìm được công việc lắp ráp kết cấu thép trên các công trình cao tầng. Không dừng lại ở đó, cậu còn rèn luyện tay nghề, tích lũy kinh nghiệm và trở thành một trong những thợ lắp đinh bu lông giỏi nhất Đài Loan, với mức thu nhập gấp nhiều lần người bình thường. Điều đáng nói ở đây không phải là dùng tiền bạc để luận anh hùng, cũng không phải khuyến khích các bạn trẻ buông lơi việc học hành. Câu chuyện này muốn gửi gắm một thông điệp: khi biết phát huy sở trường, rèn luyện ý chí và nghị lực, bạn có thể gặt hái thành công, được xã hội công nhận và sống một cuộc đời có ý nghĩa. Nhất nghệ tinh, nhất thần vinh, bí quyết thành công nằm ở chuyên môn. Người xưa đã nói, nhất nghệ tinh, nhất thân vinh, giỏi một nghệ, bạn sẽ có một cuộc sống vinh quang. Điều này không hề sai. Thành công không nhất thiết đến từ học vấn cao hay bằng cấp đầy đủ, mà có thể đến từ việc bạn nắm vững một kỹ năng, đào sâu và khai thác tối đa năng lực của mình. Có người nhờ vị giác tinh nhạy mà trở thành chuyên gia trong ngành thực phẩm. Có người với khứu giác đặc biệt đã trở thành chuyên gia phân biệt nước hoa. Một người khác, chỉ với niềm đam mê lắp ráp mô hình, cuối cùng sáng lập ra một công ty mô hình nổi tiếng thế giới. Thậm chí, trong số học trò, có người giành được giải thưởng lớn chỉ nhờ khả năng đánh bida hoặc pha chế rượu. Tất cả đều bắt đầu từ việc nhận ra và phát huy thế mạnh của bản thân. Hãy bao dung với chính mình và cho bản thân cơ hội. Mỗi người đều có tiềm năng lớn lao, nhưng nhiều khi chính bạn là người phủ nhận giá trị của mình. Đừng tự ti hay hạ thấp bản thân, mà hãy học cách bao dung và cho mình một cơ hội. Cơ hội không đến từ may mắn, mà từ việc bạn dám thử sức, dám bước ra khỏi vùng an toàn để mài dũa năng lực. Lời khuyên dành cho các bậc cha mẹ. Cha mẹ nào cũng mong con mình học hành giỏi giang, công thành danh toại, nhưng không nên vì kỳ vọng mà gây áp lực quá lớn cho con cái. Việc bắt ép con đạt thành tích cao hay sống theo ý muốn của cha mẹ không chỉ khiến trẻ mệt mỏi mà còn làm thui chột tài năng thiên bẩm. Học hành quan trọng, nhưng lý thuyết cần đi đôi với thực hành. Một đứa trẻ không giỏi sách vở có thể xuất sắc ở lĩnh vực khác như hội họa, âm nhạc, kỹ thuật hay thủ công. Nhiệm vụ của cha mẹ là phát hiện ra sở trường của con, tạo điều kiện để con phát triển theo đúng sở thích và năng lực của mình. Bạn không thể thay con quyết định cả cuộc đời, cũng không thể ép buộc con sống theo giấc mơ dang dở của mình. Mỗi đứa trẻ đều có vận mệnh riêng, con đường riêng. Chúng cần học cách tự chịu trách nhiệm cho cuộc sống của mình. Mỗi hạt giống đều có môi trường sinh trưởng riêng. Người xưa từng nói, mỗi hạt giống đều có nơi sinh trưởng thích hợp riêng. Chỉ khi được gieo trồng trong môi trường phù hợp, hạt giống ấy mới có thể đâm chồi, nảy lộc và phát triển mạnh mẽ. Con người cũng vậy. Chỉ khi được đặt đúng vị trí, đúng sở trường, họ mới có thể phát huy tối đa tiềm năng của mình. Vì thế, thay vì áp đặt, hãy quan sát và thấu hiểu con cái. Thay vì chỉ trích bản thân, hãy tìm ra điểm mạnh của chính mình và không ngừng phát huy. Cuộc sống không đòi hỏi bạn phải giỏi tất cả, mà chỉ cần bạn làm tốt một điều và làm nó với tất cả tâm huyết. Khi đó, thành công sẽ tự khắc tìm đến. Để video thêm phần ý nghĩa, các bạn hãy nhớ bấm like, đăng ký kênh và chia sẻ cho bạn bè nhé. Điều đó sẽ là động lực rất lớn để mình tiếp tục mang đến những câu chuyện hay và ý nghĩa hơn nữa. Cảm ơn các bạn rất nhiều.